Thank you. Cảm ơn. Wow. Ooh. Just about to go on stage and I get over to the right over here and they tell me that they don't have a connector for my computer. Mấy người này họ nói là không có cái dụng cụ để kết nối vào máy tính của tôi. Not that I wasn't already nervous and sweating. I had to run to the back of the room, grab my stuff and then run back. Bà thấy tôi đổ mồ hôi như vậy bởi vì nãy chạy về bên kia cái ghế của mình để mà lấy cái đầu nối lên đây để cho họ nối máy tính. And with all the energy in the room, man, it is incredibly hot in here. Và phải nói luôn, kết hợp với lại cái năng lượng tất cả các bạn tỏa ra trong ngày hôm nay thì cái phòng này đang rất là nóng. For those of you that don't know me, my name's Charlie Patterson. Tên tôi là Charlie Patterson. And this nice picture of me up here is actually from my days as a professional wakeboarder. Và cái hình trên này là cái hình ngày xưa của tôi khi tôi là một cái vận động viên lướt ván nước chuyên nghiệp. Where before Nu Skin, I spent more than 10 years of my life traveling around the world and promoting companies' products as an athlete and building the sport of wakeboarding around the world at a grassroots level. Và nếu mà trước khi làm Nu Skin thì tôi bỏ hơn 10 năm đi vòng quanh thế giới này là người mẫu thể thao cho một số những công ty khác khi họ nói về sản phẩm của họ và cũng như là tham gia một số giải đấu quốc tế về môn lướt ván nước. Until around 4.5 years ago, I sat in a presentation for the very first time and I saw the Nu Skin opportunity. Khoảng chừng 4 năm rưỡi trước thì đó là lần đầu tiên mà tôi tìm thấy cơ hội Nu Skin. How many in here are here for their first time? Bao nhiêu bạn ở đây có mặt đây là lần đầu tiên đâu? Cho tay lên được không ạ? Welcome. Chào mừng các bạn. I sat in your seat for the first time 4.5 years ago. Tôi ngồi vị trí của các bạn lần đầu tiên cách đây 4 năm rưỡi. And I'll tell you a little bit about my first experience. Tôi kể cho bạn nghe một chút xíu về cái trải nghiệm của tôi. I was on tour through Salt Lake City. Tôi đi một cái chuyến đi đến thành phố Salt Lake City, một cái chuyến du lịch. And I was invited to go meet with one of the sons of a founder of Nu Skin to talk about an athlete sponsorship. Và tôi được mời đến một cái buổi nói chuyện một cái người con trai của một cái vị giám đốc công ty khi mà anh ta nói về cái chủ đề là làm cách nào để mời những vận động viên tham gia vào cái việc kinh doanh này. So in my world, that meant that I was going to go meet with someone one on one. We were going to talk about how much money they were going to pay me to endorse their products. Và chính như vậy, cái việc đầu tiên khi mà tôi nghĩ là khi tôi gặp ông này đó là mình sẽ cho một cái giá để ổng biết là để mình làm người mẫu để quảng cáo sản phẩm cho ổng thì ổng phải trả tiền cho mình bao nhiêu. And the meeting moved from being at dinner, okay, or at the company to dinner. Then it moved from dinner to his home. Và cái buổi hội thảo đó nó đi từ cái việc là hội thảo đến ăn tối luôn. Rồi từ ăn tối đó đi qua nhà của ổng. And I found myself driving up to this guy's home and pulling up and there are like 12 to 15 cars there. Và khi mà đến nhà của ông đấy á, thì thấy được trước nhà ổng đậu 12 đến 15 chiếc xe hơi. So, if you guys know anything about Utah and you visited, there could be a couple reasons that there would be a gathering of people in Utah. Và bạn ở đây bạn nào từng tham quan Utah chưa? Có một vài lý do để bạn hãy gom người lại, tụ tập người lại bên Utah. One, they could want me to become a Mormon. Or second, with my lifestyle, it could be an intervention. Thứ nhất là họ muốn tôi tham gia vào đạo Mormon, hoặc là thứ hai với cái cuộc sống của tôi như vậy thì đó sẽ là một cái intervention gì đó. So at that point of my life, I knew that I wanted neither. Và thời điểm đó là tôi biết luôn là đối với cuộc sống của tôi không có muốn cái nào trong hai cái đó hết. And so it's about 0 degrees, and I cracked the window this much, and I didn't even get out of my car. Và đó là thời điểm là khoảng chừng 0 độ C ở ngoài trời và tôi không muốn bước ra ngoài. And my friend walked up to the car, the window that's cracked. Rồi bạn của tôi bước ra ngoài đến bên cạnh cái xe của tôi. And I told him that I don't know what was going on here, but I wasn't going in. Và tôi nói là không biết cái chỗ làm cái gì nhưng mà tôi không muốn đi vô. And he said, "Listen, I just signed up in this deal a week ago. Anh bạn tôi nói tới này là tôi mới tham gia công việc này khoảng chừng tuần lễ trước thôi. And I need you to come in and just make me look." Và tôi muốn là anh bước vô trong để mà tôi đừng có mất mặt với người khác. This happened to be one of my biggest sponsors. Và ảnh trở thành người sponsor của tôi. I decided that it would be worth my while to go in there for an hour. Và tôi nghĩ là ok, thôi gì bạn của mình vô trong tiếng đồng hồ coi sao. And then he promised me he'd take me to dinner. Và anh hứa với tôi là sau cái buổi đó anh dắt tôi đi ăn tối. So I went in and I'm greeted by this guy. So it's not getting any better. Và tôi vào trong phòng và được chào đón bởi người đàn ông này. Và nó không có gì tốt hơn các bạn à. And he puts my hand in front of some blue light. Và anh
đặt tay tôi vào một cái vòng màu xanh gì đó, which I know gave me some long story about what it would do. và kể tôi câu chuyện rất là dài về cái này, ý nghĩa là gì. Then he takes me in his basement, and I sit with about 30 other people, and this guy tells me about this great business opportunity. Rồi ảnh dẫn tôi vào cái tầng hầm của ảnh, và tôi ngồi với khoảng chừng 30 người khác, và cái ông này nói tôi nghe về cơ hội này tuyệt vời như thế nào. As we went on, he started to look more and more like this. Và khi mà tôi làm việc thì càng làm việc nhiều hơn thì ảnh lại càng cho tôi biết thêm nhiều về cái này. And I listened to what he had to say, complete and total resistance, didn't want anything to do with it. Và tôi lắng nghe những gì ông nói, mà phải nói bạn là tôi chống đối hoàn toàn, tôi hoàn toàn không hấp thu một cái điều gì hết. And I leave and I get in the car after he's done. Và tôi vào trong xe của mình sau khi anh nói chuyện xong. I look at my friend and I say, if half of what we just heard is true, this is the biggest opportunity we're ever going to see. Và tôi nói với là người bạn của tôi là nếu như một nửa tất cả thông tin mà tôi nghe hồi nãy là đúng á, thì cơ hội rất là lớn. Those of you that met my business partner Jed Knight, he's an amazing guy, and he would only expect me to stand up here and make fun of him. Và bạn có biết là người bạn của tôi là anh Jed Knight, là người bạn đồng hành với tôi, làm việc cùng với tôi, anh lúc nào anh không thích cái việc tôi đây nói xấu ảnh hết. And just before I came on stage, he sent me a text telling me to tell all of you that he knows that he loves you guys and he looks forward to being here in September. Và trước khi lên sân khấu, anh nhắn tôi một tin nhắn, đó là rất là mong muốn gặp các bạn vào đợt sau, và anh chúc các bạn thành công và hạnh phúc. So I joined up in the business in February 2004, and my goal was to replace my income from wakeboarding so that I could do what I wanted to do because I was burned out. Và tham gia công việc này vào tháng 2 năm 2004, khi mà tôi muốn thay thế cái thu nhập của mình là thu nhập ở bên cái ván nước đó bằng cái thu nhập này. And I found that working in my part-time for the first 4 months, I was able to replace my income, and so by my 5th month, I was Chính vì tôi làm full-time in việc the 4 business. tháng ở đây, tôi phát hiện rằng là cái thu nhập của tôi công việc này nó đã lớn hơn công việc cũ trước đây của mình rồi. Tôi quyết định làm toàn thời gian nó luôn vào tháng thứ 5. So for me, what part-time looked like was every spare minute that I had that I wasn't wakeboarding, I was doing new skin. Và cái làm việc bán thời gian đầu là sao? Là tôi dùng hết tất cả cái thời gian mà tôi không lướt ván nước để mà tôi làm việc nuôi skin. So I wakeboarded about 4 hours a day. Tôi lướt ván nước khoảng chừng 4 tiếng đồng hồ một ngày. So when I was done wakeboarding, the entire time that I wasn't riding, I was in front of new people. Khi mà tôi không tính những cái thời gian mà tôi phải lái xe, thì tôi đang ngồi nói chuyện với những người mới. And with that success, I started to travel around and see more success supporting my team as it spread throughout the United States. Và khi mà thành công lớn thì tôi đi vòng quanh thế giới, và tôi lại thấy có thêm được nhiều cái sự hỗ trợ lớn hơn nữa từ cái việc những đội nhóm khác hỗ trợ tôi trên thế giới này. And I went back to my friends in wakeboarding. Tôi quay lại những người bạn của tôi chơi môn lướt ván nước đó. And I said, okay, I'm retiring from wakeboarding. I'm going to do multi-level marketing. Và tôi nói với lại những người bạn của tôi là ok, bây giờ thì tôi nghỉ rồi, tôi không làm lướt ván nước nữa và tôi làm đa cấp. Okay, so have any of you had an experience where you told someone that you were going to do this business and they like kind of turned their head sideways? Có các bạn này có cảm giác là khi bạn nói với người bạn của mình là bạn làm đa cấp, cái bạn của bạn nhìn bạn con mắt rất là kỳ lạ, là quay đầu họ sang chỗ khác không? Every single person that I knew thought that I was completely out of my mind. Tất cả những người bạn mà tôi biết mà chơi lướt ván nước cùng với tôi, sau khi tôi nói chuyện này với họ, họ nghĩ trời tôi bị khùng. I was 30 years old. The only thing I'd ever done in my life was wakeboard. Tôi 30 tuổi. Tất cả gì mà tôi làm trong cuộc đời này mà thành công đó là lướt ván nước. So the only thing they knew about me was on the water and then in the bar at night, basically. Và tất cả gì họ biết tôi đó là buổi sáng thì lướt ván nước, buổi tối thì ở bar. So everyone thought that I was crazy, and like you, I realized that I had just had a vision of the future that they didn't share. Cũng như các bạn vậy, tất cả những người bạn khác tôi nghĩ là tôi bị khùng, nhưng mà cái vấn đề ở chỗ là tôi thấy được cái tầm nhìn mà những người bạn khác của tôi lại không thấy được tầm nhìn đó. And so it took me back to my days when I was going to college, and I realized that I wanted to leave college and I wanted to go wakeboard. Chính vì vậy tôi nhớ lại cái thời gian trước đây khi mà tôi đang học ở bên trường đại học đó, thì tôi lại mong muốn rằng là tôi sẽ nghỉ học để mà mình đi làm lướt ván nước chuyên nghiệp. And this is about 16 years ago that I was introduced to wakeboarding for the first time. 16 năm trước khi tôi được giới thiệu về lướt ván nước lần đầu tiên. 3 days later after riding, I called up my mom, my dad, my friends, and I said, I'm dropping out of college and I'm going to move to Florida. I'm going to be a professional wakeboarder. 3 ngày sau cái cuộc lướt ván lần đầu tiên, tôi gọi điện thoại cho bố mẹ và với bạn của mình
Và tôi nói là tôi nghỉ học, không học đại học nữa mà tôi sẽ đến California để tiếp tục cái con đường sự nghiệp của mình là lướt ván nước. Same exact thing. They looked at me crazy. They thought I was crazy. Và rất là y chang như vậy. Họ nghĩ tôi bị khùng. Now, how are you going to go be professional at something that doesn't even exist? Làm sao bạn thành chuyên gia một cái gì đó mà nó hoàn toàn không có mặt trên thế giới được? Now, I went out and I followed my dream, my vision. Và tôi ra ngoài và thực hiện theo ước mơ của tôi, tầm nhìn của tôi. And several years later, these same individuals that thought I was crazy were now wakeboarding. Và vài năm sau, những người nghĩ tôi bị khùng bây giờ họ cũng đang chơi lướt ván nước. And they're buying boards with my name on it. Và bạn có biết là họ mua những cái ván nước mà có chữ ký của tôi trên đó. So now, I'm looking at doing MLM with Nu Skin. All my friends think I'm crazy then. Và ngày hôm nay khi mà tôi quyết định làm việc là đa cấp với Nu Skin thì rất là nhiều bạn của tôi nghĩ trời tôi bị khùng. And now when we go to convention, they're in the business but they're sitting in the rafters instead of sitting on the floor with me. Và bây giờ khi mà làm công việc kinh doanh á thì họ sẵn sàng ngồi làm cùng với tôi, thậm chí là ngồi dưới đất để mà nghe tôi nói chuyện. Now I firmly believe that the people that are important to you in your lives, that if they don't see this business now when you're just starting, that they will see it in the future. Và tôi cam kết với bạn là tất cả những người bạn nói chuyện với họ ngày hôm nay, nếu như ngày hôm nay họ không thấy được cái cơ hội kinh doanh này thì ngày tương lai họ sẽ thấy được. And I've found a few things that helps them see it a little better. Và cái việc là bạn giúp đỡ họ thấy được cái cơ hội này ngày qua ngày giúp họ rất là nhiều. Mỗi ngày bạn giúp họ một chút xíu, nhìn thấy cơ hội một chút xíu. And this is, I actually created a blog that I have two of them that are attached to this. One is about the new house that I'm building. And it's actually, the website is called The House That Nu Skin Built. Một số người họ quan tâm về cái việc là tôi xây cái nhà mới. Và ví dụ như là cũng có cái website ghi là những ngôi nhà mà Nu Skin đã xây dựng được. And then the other site is actually all of my travels. Everywhere I go, I take pictures, I document, so my friends and my family can see what it is that I'm doing. Và bên cạnh đó là khi mà tôi du lịch vòng quanh thế giới, đi khắp nước này nước kia, tôi chụp hình lại và bạn của tôi, gia đình của tôi thấy được cái thành công của tôi như thế nào. Because I found that through my business being, Jed and I's business being global, that I've done a lot of traveling. Và thông qua công việc kinh doanh này, tôi và Jess Knight đều có những cái sự thành công rất là lớn và chúng tôi đi du lịch vòng quanh thế giới khắp mọi nơi. And they had in their minds that I was just working all the time. Và trong đầu họ nghĩ rằng là tôi làm công việc này tôi chỉ làm mà thôi. So I built this blog because I want them to see what Nu Skin, doing Nu Skin is all about. Chính vì vậy tôi xây dựng những cái blog cá nhân của mình để cho họ thấy rằng là làm công việc Nu Skin này nó hấp dẫn như thế nào. Okay, so this is my house that I lived in when I was wakeboarding. Đây là cái nhà của tôi mà tôi sống khi mà tôi là lướt ván nước. This is the house that Nu Skin built. Đây là cái nhà mà Nu Skin đã cho tôi. Okay. All right, so same exact location, we knocked down that house, built that house. Và cũng y chang cái nhà cũ vậy, đập cái nhà cũ đi, xây cái nhà mới lên. And so all my friends, I have about 8 other professional wakeboarders that live on my lake and my street. Và tôi có những người bạn khác, 8 cái người lướt ván nước chuyên nghiệp là sống ở cùng khu vực của tôi, cùng trên cái đường của tôi. So they get to drive by that every day. Và chính vậy họ lái xe đi ngang qua nhà tôi mỗi ngày. Then this is what the house looked like from the lake. Và đây chính là cái nhà mà nhìn từ cái hồ này các bạn. This is what it looks like now. Và đây là cái nhà mà bây giờ. Okay. So you can start to see it's like, digging in a little as they see what Nu Skin creates. Và bạn thấy được cái sự khác biệt mà Nu Skin đã tạo được. All right, this is my business partner Jed and I. Đây là người cộng sự của tôi, anh Jed Knight. And when we started the business, we were told that we needed to first recruit ourselves and then find a friend. Và khi tôi làm công việc kinh doanh này, và tôi được hướng dẫn là việc đầu tiên mình phải bảo trợ bản thân của mình, và sau đó tìm một người bạn của mình. Jed and I, when we first started building, and he was my upline at that time, we must have talked 10 times a day. I was in Orlando and he was in Salt Lake City. We talked in the morning, talked about what our day was, what we had in store for that day. We shared our goals for the day. We used each other for 3 ways, and we supported each other. And you need that. You need that lifting partner in this business. Và Jed Knight khi mà tôi cùng làm việc với nhau thì anh là upline của tôi. Chúng tôi làm việc nói chuyện với nhau 10 lần một ngày. Và khi tôi ở Orlando thì anh ở bên Salt Lake. Anh gọi là chào buổi sáng và chúng ta làm gì ngày hôm nay đây? Chúng ta chia sẻ mục tiêu ngày hôm nay.
Và chúng tôi làm việc nói chuyện với nhau để gọi cuộc gọi 3 hướng, chúng tôi hỗ trợ lẫn nhau. Và bạn cần cái người nâng đỡ bạn lên trong công việc kinh doanh này giống như vậy đó. A person that when you're down, they're up. And when you're up, they may be down. And we've seen that Blue Diamonds and Team Elites, they come in twos and threes. Và mỗi người đó khi bạn đang đi xuống thì họ lại đi lên. Và đôi khi bạn đi lên thì họ lại đi xuống. Và bạn thấy rằng là những người Team Elite họ lên đây 2-3 người. And that for you may be a sideline, it may be an upline, it may be a downline that you just lock arms with and you both go to those top levels together. Và đó có thể là người upline của bạn, người sideline của bạn, người downline của bạn, những người bạn cùng kết hợp với họ để bạn cùng đi lên trên chặng đường kinh doanh này. Because this business, it can be the hardest thing you've ever done. Bởi vì cái công việc kinh doanh này nó không phải là cái điều khó nhất trong cuộc đời của bạn từng phải làm đâu. For some of you, it will be the hardest thing you've ever done. Nhưng đối với một số người khác thì nó là cái điều khó khăn nhất bạn phải làm. You guys are in an incredible time right now in Hungary. Các bạn đang có một cái thời điểm rất tuyệt vời ở Hungary. It's the fastest growing region in the world. Là một cái khu vực mà có sự phát triển nhanh nhất trên toàn thế giới. And I believe firmly that there's one reason that that's happening. Và tôi tin tưởng một điều chắc chắn là cái lý do gì mà điều đó xảy ra. And it's because the people at this front table. Đó là bởi vì những người ngồi phía trên này đây, những người ngồi bàn đầu tiên đây. That a market is completely dependent on the leadership. Và cái thị trường này hoàn toàn phụ thuộc vào người lãnh đạo. And the rest of the world of Nu Skin is looking at what you guys are doing here to emulate it in their home. Và tất cả những người trên toàn thế giới này họ nhìn vào cái việc là bạn đang làm điều gì để bạn có thể chiếm lĩnh thị trường toàn thế giới này. So just to share a little bit more about what the hard work that all of you are putting in, what that gives you in the future. Và chúng ta hãy cùng nhìn nhận là cái công sức bạn bỏ vào công việc này sẽ cho các bạn trong tương lai là cái gì. I'm big about pictures, so I figured I'd show you a little bit of my life. Tôi muốn cho một số cái hình ảnh trên này có thể chia sẻ cho bạn được cái tương lai của tôi, cái công việc của tôi cho tôi cái gì trong cuộc đời của mình. So while we're building the business, we like to make sure that we have fun at the same time. Và đảm bảo rằng tất cả chúng ta phải cùng vui vẻ với nhau. Whether it's skiing or it's building our business in Hawaii. Đôi khi đó là về da mình tốt hơn, hay là cùng xây dựng với nhau công việc kinh doanh ở Hawaii. Or back to the mountains snowmobiling. Hay là mình lên núi rồi trượt tuyết với nhau. These are the people we're building the business with. Đây là những người mà chúng ta cùng xây dựng hệ thống với họ. We're living our lives and we're building it at the same time. Chúng ta sống vui vẻ với nhau và cùng xây dựng công việc kinh doanh với nhau. And I found that through my life that it is absolutely important, crucial who you surround yourself with. Và đối với tôi nhận thấy điều rằng là rất là quan trọng khi những người bạn tiếp xúc xung quanh mình là ai, điều này rất quan trọng. And if you don't like where you're at, you need to look around and see who you've surrounded yourself. Và nếu như bạn không thích cái vị trí của mình ngày hôm nay thì bạn phải nhìn xung quanh xem cái người bạn tiếp xúc mỗi ngày là ai. Because you're the average of your 5 closest associates. Bạn là trung bình của 5 người bạn thân nhất mà bạn chơi chung với So họ. I looked around see who I was surrounding myself when I was wakeboarding. And I needed to change. Người ta nhìn xung quanh xem. Xung quanh tôi là những người bạn như thế nào khi tôi lướt ván nước, và tôi đã thay đổi như thế nào khi tôi làm công việc I này. needed to surround myself with the people that I wanted to emulate in this business. Tôi phải làm việc và chơi với những người nào mà tôi muốn cái người đó tôi giống như họ trong công việc kinh doanh này. And that you have to remove any kind of negativity that's in your life. Và bạn phải loại bỏ hết tất cả những điều tiêu cực trong cuộc sống mình, trong suy nghĩ của mình đi. Negative people. Và những người khác nữa. Negative thoughts. Những cái suy nghĩ tiêu cực. Negative attitude. Suy nghĩ, hành động tiêu cực. Negative habits. Thói quen tiêu And you cực. replace them with positive ones. Và mình thay thế nó bằng những cái điều tích cực. And the more that you do that, và bạn làm càng nhiều như vậy, one day you wake up and you realize that you have had you can't even remember a bad day. Và nếu bạn làm liên tục như vậy thì bạn sẽ thức giấc một ngày đó và nghĩ rằng là mình không còn nhớ những cái điều gì tiêu cực hết, những ngày không tốt hết. You realize that every single day is the greatest day of your life. Tất cả mọi ngày trôi qua bạn đều là những ngày tuyệt vời. And I stand up here in front of all you in Budapest, Hungary. Và tôi đứng trên đây trước các bạn ở Budapest, Hungary. Asking myself, how did I get here? Và hỏi bản thân mình là làm cách nào mà tôi qua đây được?
And I'm just completely grateful at everything that's been given to me in the life that we live, because I used to go surfing one time a year. Và tôi cảm ơn tất cả những cái gì mà tôi trải qua với Nuskin, bởi vì tôi có thể là đi lướt ván nước một lần trong năm. And I decided I wanted to go on a surfing trip once a month. Và tôi muốn là mình đi trượt ván nước một lần trong tháng cũng được mà. So for me, the best way to do is to build where there's surf. Và chính vì vậy, cái điều quan trọng nhất là bạn phải xây dựng những cái điều gì đó cho bạn sự tự do và thoải mái như vậy. So I chased my business. Who do you know in Hawaii? Và chính vì vậy tôi tham gia công việc kinh doanh này và tôi hỏi là tôi biết người nào ở Hawaii. And so then now I have a leg that's going strong over there that I go over to support once a month, and I wake up every single morning and I surf. Và tôi có một cái hồ ở bên Hawaii và tôi lướt ván nước mỗi ngày trong cái hồ đấy. Và tôi đi sang đấy làm việc, và buổi sáng thức dậy tôi có thể làm việc và lướt ván nước. I've got into riding horses. Tôi thích cưỡi ngựa. It's in Oregon, kind of a cowboy, grew up on a ranch. Nhưng mà giống như là mình là một cowboy, mình được sinh ra trong một miền viễn Tây vậy. Some of the changes that I've had to make and learned in this business have a lot to do with balance. Và tất cả những điều mà tôi học ở trong cái ngành công việc này, cái việc kinh doanh này, đó là mình phải cân bằng. That when I was wakeboarding, the only thing that existed was wakeboarding. I lived, breathed, slept, thought about wakeboarding for 10 years. My family took a complete backseat. That I saw my family maybe once or twice a year. And that happened to be when I came to town on tour. Đó là khi cho tôi mà lướt sóng. Cái điều duy nhất mà xảy ra ngày hôm đó, tôi đã suy nghĩ liên tục về lướt ván nước trong suốt 10 năm. Và khi đó gia đình của tôi là chỉ ngồi ở phía sau để quan sát thôi. Đó là thời điểm mà tôi chỉ gặp gia đình tôi 1-2 lần một năm. Và tôi chỉ gặp họ khi mà tôi đi ngang qua cái nhà của tôi trong những chuyến đi lưu diễn của mình. And what I've realized is that there are things more important than just money. Và tôi nhận biết một điều rằng có những cái điều nó quan trọng hơn tiền bạc các bạn à. The money's not the most important thing. Tiền không phải là cái điều quan trọng nhất. I mean, it rates right up there with oxygen. Hãy nhớ luôn, quan trọng nhất là oxy chẳng hạn. But it allows you to do things like spend a week a month with your family. Những cái điều gì đó mà cho phép bạn có thể bỏ ra một tuần lễ ở bên gia đình của mình. So I recruited my family. Và tôi về nhà bảo trợ gia đình của mình. I take my niece and nephew. I've made a commitment to them to take a trip anywhere in the world with them once a year. Và tôi gặp những người cháu trai cháu gái của mình và tôi đưa ra một cái lời cam kết là tôi sẽ dắt con cháu trai cháu gái mình đi du lịch vòng quanh thế giới vài lần trong năm. And they decided they wanted to go on the team elite trip with me to Atlanta. Và ngày hôm nay, một ngày đó họ nói quyết định là nó sẽ đi với tôi qua chuyến đi team elite ở Orlando. And since then, because we have such a good time, I've taken them on 2 other trips this year with me. Và tới thời điểm mà tôi rất là tuyệt vời khi mà dẫn cháu của mình đi 2 chuyến đi chơi như vậy ở bên Mỹ. One was to Pirates Cove with our new rubies. Một cái chuyến đi qua Pirate Coast với những người ruby mới. And another was actually the 4th of July celebration that we have. It's a once a year rodeo. Và một chuyến đi khác tổ chức vào ngày 4 tháng 7 ở rodeo. The proudest moment that I have in the business is the fact that my father is on my front line. Và cái điều tự hào nhất trong việc kinh doanh này đó chính là bố tôi là người F1 của tôi. And I know many of you share this same reward. My father and I spoke a couple times a year when I was wakeboarding, and now he's lucky if I don't call him 10 times a day. Tôi biết là rất là nhiều các bạn ở đây cũng chia sẻ kết quả tuyệt vời như vậy với tôi. Tôi với bố tôi nói chuyện với nhau một vài lần trong năm khi mà tôi là lướt ván nước. Mà ngày hôm nay bố tôi sẽ rất là giận nếu như một ngày tôi không gọi cho bố tôi 10 lần. I've watched my father become one of the most motivating things in my life. Và tôi thấy được là bố tôi chính là cái niềm động lực lớn nhất trong cuộc đời của tôi. Because as many of you that have been in the business with us for a while know that you have to grow and you have to become a better person to be a leader. Và nếu như bạn nào làm công việc kinh doanh đủ lâu, bạn sẽ nhận thấy rằng là bạn muốn thành công lớn thì bạn phải phát triển, bạn phải lớn lên và bạn phải phát triển cá nhân của mình. And my father was already a great man. Bố tôi là người rất là vĩ đại. And now because of this business he's a better one. Và ngày hôm nay bởi vì công việc này mà bố tôi càng vĩ đại hơn nữa. And after one of our events a few months ago, và sau một cái sự kiện cách đây vài tháng, I asked my father what the greatest thing about the business has been to him so far.
Và tôi hỏi bố tôi là cái điều tuyệt vời nhất trong công việc kinh doanh này bố từng trải qua là gì? And he said that he loves himself for the first time. Và bố tôi nói rằng đó là bố tôi đã yêu bản thân của bố tôi lần đầu tiên trong suốt vài chục năm qua. So I really impress upon you to think about the people that you want to work with in this Và business. chính vì vậy tôi cũng rất là động viên các bạn hãy nhìn nhận vào những người nào bạn cùng làm việc với họ. Because like nothing else in this life, you have the choice. Bởi vì không có bất kỳ công việc nào trên thế giới nào mà bạn có được cái sự lựa chọn như công việc này. And to think about going on this road and having the success that we've had and not take the people that we care about the most for their success is a lonely thing. Và bạn hãy nghĩ rằng là ta cùng làm việc công việc kinh doanh này, chúng ta hãy nắm tay tất cả những người khác và dắt họ theo chương trình làm việc kinh doanh này với mình và hãy quan tâm với họ. So how did I end up here in Hungary? Thế tại sao tôi có mặt ở đây Hungary? About 3.5 years ago, Jed and I were looking at our genealogy, and we're seeing some names that there's no way we even want to try to pronounce, and we're seeing a lot of volume. And Nathan just happened to be coming over here at the same time, and he met this gentleman by the name of Makai Tibor. Khoảng chừng 3 năm rưỡi trước, tôi và Jet Knight cùng với nhau làm việc với nhau. Và chúng tôi thấy một cái tên mà tôi rất đang tìm cách để mà mình đọc cái tên này. Và tôi thấy cái người này có một cái doanh số rất là lớn. Và Nathan thời điểm đó cũng có mặt ở đây. Và tôi gặp một cái người đàn ông tên là Mark I. Tibor. And yes. And we immediately got a text message and a phone call from Nathan. Và ngay lập tức tôi có một cái cuộc gọi điện thoại và nói chuyện với Telling Nathan. us that we had to connect with this man and immediately. Và nói rằng là tôi phải liên hệ với cái ông này nhanh nhất trong khả năng có thể. So I want to show you, if I could get the PowerPoint up. Và tôi muốn chia sẻ cho bạn cái PowerPoint này. To me, and I know Nathan is, I'm sure, taught many of you about how to drive lines, and this has been the essence of what's created Jed and I's success in our business. Và tôi tin chắc rằng là Nathan đã cho các bạn biết cái việc xây dựng line mạnh tuyệt vời như thế nào. Và đây chính là cái yếu tố mà khiến Jet Knight thành công trong việc kinh doanh của ảnh. That our first few months of a business, we drove a leg in California that actually went down 10 levels deep. Và cái tháng đầu tiên trong việc kinh doanh này, chúng tôi có một cái công việc ở California và xây dựng tôi được 10 tầng. Okay. Let's go back to the pictures and I'll speak about it. So we have a gentleman down at the 10 levels deep of executives. Có một cái anh này, anh nằm suốt cái tầng thứ 10 ở dưới này ở quản trị viên. And we had driven this leg just one person wide all the way down 10 levels, 10 generations Và anh này, anh deep. chỉ có một người và chạy dài xuống dưới này tầng thứ 10. And no one had actually done anything except become one executive. And then we went deeper and deeper, and we found this gentleman by the name of Mike Và Roth. tôi cứ đi tiếp tục bảo trợ tìm sâu phía dưới này và tìm ra ông này tên là Mark Ryle. And Mike was the first person to go out and actually put massive energy into the business in that leg. Và Mike chính là người đầu tiên ở trong cái khu vực cái hồ đó, anh đi ra ngoài và anh làm việc bằng tất cả lòng nhiệt huyết của anh. What we did is we went and focused all of our energy on Mike because he was what we considered a locker. Và tôi cũng ra ngoài và làm việc bỏ hết công sức của mình vô để hỗ trợ Mike vì tôi biết rằng Mike chính là cái người khóa hệ thống của chúng tôi lại. And focusing on Mike ended up recruiting someone in Hungary. Và tôi làm việc cùng với Mike và Mike đã tìm được người đó ở Hungary. Over the internet. Qua internet. Who then recruited Mark I. Tibor. Và sau đó người này tìm ra Mark I. Tibor. Well, over a course of about 4 or 5 months, because we'd focused our energy on Mike, that leg exploded. Qua cái công việc là khoảng chừng 3-4 tháng thì cái hệ thống ở khu vực cái hồ đó nó bùng nổ. And we put massive energy, 16-18 hours a day into this Và leg. chúng tôi đã bỏ ra công sức làm việc của mình là 16-17 tiếng đồng hồ một ngày trong khu vực cái hồ này. Of just meeting with new people, new person after new person. Và gặp người mới liên tục. Ultimately, after 6 months, the 9 people between Mike and us all quit. Và sau một thời gian là vài tháng thì tất cả những 9 cái người mà từ tôi và cái anh bạn này, anh Mike này bỏ cuộc hết. So Mike rolled up from our 10th level to our second. Và anh Mike trở thành cái người tầng 2 của tôi. Now, if we hadn't gone down there and focused that energy on Mike, that leg wouldn't even exist.
Và nếu chúng tôi không tập trung cái năng lượng vào anh Mike này thì cái thị trường ở khu vực cái hồ đó đã không có xảy ra, không có được. I wouldn't be in Hungary right now. Và tôi sẽ không có mặt ở Hungary ngày hôm nay. And that leg now does over $600,000 a month, just that one leg in volume. Và cái hồ đó tạo ra có doanh số là hơn 600.000 điểm một tháng chỉ riêng cái You hồ have thôi. no idea who in your organization Bạn, is going to create a power leg, bạn sẽ không thể biết được là người nào trong cái tổ chức của bạn sẽ tạo ra cái chân lớn mạnh như vậy. or where your business is going to go. Hay là cái công việc kinh doanh của bạn sẽ phát triển như thế nào. That same leg ended me up in Israel. Và cái hồ đó đã cho tôi có được những hệ thống bên I've Israel. never even met an Israeli. Tôi chưa bao giờ gặp người nào ở Israel hết. We continued to work here and came over here for the first time and met Christian, Và tôi tiếp tục làm việc ở đây và đến đây lần đầu tiên gặp Mike Christian, met Judy. gặp được Judy. This is one of the most positive women I've ever met in the world. Và đây chính là người phụ nữ mà tích cực nhất mà tôi từng gặp trên toàn thế giới này. Because I'm not sure if you can see it, but there's a scratch that runs down the entire length of her car. Và tôi không biết là bạn thấy được không, nhưng mà cái xe ở cổ nó có vết trầy rất là lớn đằng sau xe cổ. And we came out last night from our meetings from 9 a.m. until, I don't know, was it 7:30 p.m. Và hôm qua tôi làm việc với cổ là 9 giờ sáng đến 7 giờ tối ngày hôm qua. And in the Mom Park parking garage, her car's wedged against one of those concrete pillars. Và khi mà lái xe như vậy thì xe ở cổ cạ vào một cái cột bê tông. And so I'm making a big deal out of it. I'm like, Judy, look what happened. Nếu mà là xe của tôi nhảy dựng lên rồi, trời ơi cái gì xảy ra vậy nè. And she's just like, oh well, we got to go to our next meeting. She gets in the car. Nhưng mà cổ sẽ nói, kệ nó không sao đâu, kệ nó, là đi gặp hội thảo tiếp theo đi gặp buổi hẹn tiếp theo đi. And before she, instead of going backwards to get off it, she goes forward. Và trước khi mà thay vì cổ chạy xe lùi thì cổ lại nhấn ga đạp ra đằng trước nữa. So she's making the scratch bigger. Rồi cổ làm cho cái vết trầy nó to hơn nữa. Then, and she's giggling like she is now. Rồi bây giờ thì cổ làm trầy xe xong cổ ngồi cổ cười vậy đó. Then she backs up and she takes out her mirror. Sau đó cổ nhìn ra ngoài rồi cổ nhìn vô cái gương. Right? Again, still giggling. Vẫn tiếp tục cười. Right? And she's like, what's the big deal? When I'm Blue Diamond, I'll get a new car. Nó nói, kệ nó trầy xíu đâu có sao đâu, lên Blue Diamond là mua xe khác. And this is her, an hour after destroying her. Và là 1 tiếng đồng hồ sau khi mà cổ phá hủy cái xe của cổ. We've coming over here. I said it the other night on Thursday that when I get here, it's like I'm coming home. Rồi tôi ngồi lại với nhau vào đêm hôm sau ở thứ Năm. Giống như là tôi đi về nhà vậy các bạn à. There's her daughter Judy. So, there are so many of you here that truly Jed and I consider family. Và có rất là nhiều người ở đây mà Jet Knight và tôi biết rằng họ là gia đình của tôi ở đây. Some of you have come over to the United States. Và khi các bạn đi qua Mỹ, Yeah, I edited it for you. I showed this the other night and I got some complaints. tôi thêm này vào cho các bạn đó. Tôi cho chiếu cái hình này hôm trước và một số người than phiền. It doesn't matter if you're upline, downline, sideline. Không cần biết là upline, downline hay sideline của bạn. This business is a family. Cái công việc kinh doanh này là gia đình với nhau. And I know I speak for Jed as well that we feel that we have all of your best interests at heart. Và tôi cũng nói chuyện thay mặt cho Jet là tôi quan tâm tất cả các bạn, mà tôi và Jet Knight quan tâm tất cả các bạn và các bạn cũng vậy. And that we come over because we feel we have an invested interest in all of your businesses. Và chúng ta đến với nhau là bởi vì chúng ta quan tâm lẫn nhau. And we'll do whatever it takes to help you be successful. Và chúng tôi sẽ làm tất cả mọi thứ để giúp cho bạn thành công. That may not look like what you want it to look like. Có thể bạn sẽ không muốn nhìn giống như cái này, but it will be in your best interest. nhưng mà đó sẽ là sự quan tâm lớn nhất của bạn. This is my vision board. Đây chính là cái bảng tầm nhìn của And tôi. all my life I was taught to set goals. Và trong suốt cuộc đời của tôi chỉ nói về đặt mục tiêu như thế nào, đặt mục tiêu như thế nào. And that if I set a goal, I always achieved it. Và khi mà tôi đặt ra mục tiêu của mình thì tôi luôn luôn đạt được mục tiêu của mình. And that the times that I hit any type of plateau is always because I hadn't set a new goal.
Và tất cả những thời gian mà tôi không đạt được mục tiêu của mình là bởi vì tôi không đặt ra mục tiêu mới There's cho two mình. things I personally believe and have been taught that are important in goal setting. Và có hai điều mà tôi được dạy để mà rất quan trọng trong cái việc đặt ra mục tiêu của mình. One is you have to know where you're going, Thứ nhất là bạn phải biết được cái mục tiêu của bạn nằm ở chỗ nào. and secondly, you have to know when you're going to arrive. Thứ hai là bạn phải biết là bạn sẽ đi đến đó bằng cách So nào. you may be looking at this with a lot of questions. Chính vì bạn hãy nhìn vào đây với rất là nhiều những câu hỏi đặt ra. That the upper right hand corner is part of my physical goals, meaning that I would like to stay in shape. Và chính vì vậy thì cái mục tiêu đầu tiên của tôi ở trong cái phần này là tôi muốn And that cơ if thể của that mình phải gentleman đẹp. at the age of can look at like that at the age of 84, then I can look like that now. Và nếu như người đàn ông này mà có thể nhìn đẹp như vậy ở độ tuổi 84 thì tôi muốn rằng độ tuổi đó tôi phải nhìn đẹp như thế này. Right? Thank you. So another goal is I'm building my new house that I had set as being done by before Christmas. Và một mục tiêu nữa đó là tôi muốn xây dựng cái nhà mới của mình, tôi muốn nó hoàn thành trước Giáng sinh. And I recently heard about a few of you that came to Orlando and you didn't look me up. Và tôi nghe một số bạn đã qua Orlando mà không chịu tìm nhà tôi. That hurts. Nghe rất là buồn đó. Because I want you guys all, anytime you come to Orlando, I want you to come and see me. Và tôi muốn là bạn nào mà mỗi lần qua Orlando thì qua nhà tôi chơi làm ơn nha. This is the house that New Skin built, so it's all your home too. Đây là cái nhà mà Nu Skin để cho tôi, chính vì vậy nó cũng là nhà của các bạn luôn. Thank you. I set a relationship goal as well. Tôi cũng đưa ra cái mục tiêu về mối quan hệ nữa các bạn à. I set a goal that I would be in a committed exclusive relationship by the end of summer. Và tôi đưa ra một mục tiêu là mình sẽ, cái mục tiêu về mối quan hệ của mình nó phải tốt và hoàn thành vào mùa hè. That's a very new thing. Đó là điều rất là mới các bạn à. I'm 35 and that's new. Yeah, time's ticking. Tôi 35 tuổi rồi và thời gian đang trôi qua. So other goals that I've set that weren't on my vision board, I had a goal of buying my favorite car. Và tôi có nhiều cái mục tiêu khác nằm trong cái bảng tầm nhìn của tôi, ví dụ như là mua xe hơi. Recently purchased that car with a lot of gratitude. Và tôi cũng vừa mua cái xe hơi mới với tất cả lòng biết ơn của mình. My relationship goal. Và với cái mục tiêu mối quan hệ của tôi, I've been working with some coaches at home. và tôi cũng làm việc như là một huấn luyện viên ở nhà vậy. And I have some mentors that have helped me work on the balance that was missing in my Và life. cũng có một người thầy hướng dẫn cho tôi về những cái sự mất mát mà tôi đã mất đi trong cuộc sống của mình. Creating balance in not only my mental wealth side, Và phải tạo ra cái sự cân bằng bên cạnh những cái việc là tài chính của mình. but also on a spiritual side, Nhưng bên cạnh đó là cũng bên cái tâm linh của on a mình nữa. physical side, Rồi cơ thể của mình nữa. and a relationship. Và mối quan hệ của mình. And so my coach, again, goal setting, wanted me to get as specific as possible with my goal. Và cái người thầy của tôi muốn rằng tôi phải đưa ra cái mục tiêu cụ thể nhất trong khả năng mà tôi có thể làm được. So just like you all need to know how many executives you want to have, Chính vì vậy giống như vậy là bạn muốn có bao nhiêu quản trị viên trong nhóm của bạn vậy? how many blue diamonds, Bao nhiêu Blue how Diamond? many team elite, Bao nhiêu Team Elite? what you want your organizational volume to be, Bạn muốn cái doanh số nhóm của bạn như thế nào? the pin titles you're going to hit and when. Cái cấp bậc của bạn là như thế nào và khi nào đạt được cấp bậc đó? These are biomarkers of our business. Và cái thị trường mà bạn muốn mở ra là thị trường nào? And the more specific that you are about these details, Mục tiêu của bạn càng chi tiết bao nhiêu the quicker the universe will bring them thì to you. vũ trụ sẽ càng đưa đến cho bạn cụ thể bấy nhiêu. I can only speak from my own experience. Tôi chỉ nói dựa trên những cái trải nghiệm của tôi thôi. The more specific I've been with my own personal goals, the easier it Tôi càng was chi tiết for it to manifest. với những cái mục tiêu cá nhân của tôi bao nhiêu thì nó càng đến với tôi dễ dàng For bao some nhiêu. reason, I neglected to do that in relationships. Và một vài lý do đó mà tôi cảm thấy cái việc này nó cũng không dễ làm lắm trong cái vấn đề là mục tiêu So quan hệ. I'd like to share end with a short story of how this has happened in my Và tôi life. muốn chia sẻ bạn một cái câu chuyện nó ảnh hưởng đến cái cuộc sống của tôi. Because for me, it's just a continuous reminder how I need to apply it in all the other areas. Bởi vì giống như là
cái công việc này nó có ảnh hưởng đến tôi hay là các bạn trong cái vấn đề này When cũng như Jed vấn and đề I khác came như thế into nào. business, we set a goal of being Blue Diamond in a year. Và khi mà Jet Knight với tôi cùng làm việc với nhau, tôi đặt mục tiêu là lên Blue Diamond sau 1 năm làm việc And being team lead in 18 months. và thành team elite sau 18 tháng. And we got very specific about what that looked like. Và tôi có một mục tiêu rất cụ thể nó sẽ như thế nào. And because I believe because we set those goals, we put in the absolute hard work of meeting with person after person after person. Và bởi vì chúng tôi đưa ra mục tiêu rất cụ thể như vậy, chúng tôi bỏ rất là nhiều tâm huyết trong cái việc là mỗi ngày gặp người mới, gặp người mới, gặp người mới nói với chị họ về công việc That này. we met with about 600 people over those months. Và tôi đã gặp hơn 600 người trong. And that's what the business is. It's getting in front of new people every single day and showing them what's going on. Giống như with công việc you. kinh doanh này, họ nói là chúng ta phải nói chuyện và có mặt nói chuyện trước một người mới liên tục đều đặn mỗi ngày. So my coach told me that I needed to get this specific with a relationship. Chính vì vậy, cái người huấn luyện viên của tôi nói với tôi rằng tôi phải làm cái việc này y như vậy cho liên quan đến vấn đề là mục tiêu về mối quan hệ của tôi. I'm not sure. Can you guys read that up there? Không biết là các bạn đọc được phía dưới kia không? She had me make one column that was a deal breaker column, meaning that if the woman had any of these traits that she'd be excluded. Và cổ đưa tôi một cái cột, cái tôi viết ra là như thế này, là deal breaker, tức là người phụ nữ đó nếu như mà họ quan tâm thì mình sẽ ghi họ vào đây. Okay? Another column that says must have. Và một cái cột khác ghi là phải có. And then another column, the third column that says my wish list. Và một cái cột khác đưa ra là những cái ước mơ So của that tôi là these gì. things are negotiable. Và tất cả những cái điều này nó có thể gọi là thay đổi được. That I'd like to have them, Là những cái điều mà tôi muốn có. although if she doesn't have them when I meet her, that she could in the future. Có thể là ngày hôm nay tôi gặp cổ chưa quan tâm lắm, nhưng mà trong tương lai có thể cổ sẽ quan tâm. So I made this list, Và tôi đưa cái danh sách này ra. and I spent a lot of time on the plane. Và tôi đã bỏ rất là nhiều thời gian trên máy bay. Jed and I's business is global, and so I'm constantly traveling and supporting different areas of our Và business. công việc của Jet Knight và tôi là ở trên toàn cầu, thành thử là tôi cũng bay khắp nơi thế giới để mà hỗ trợ công việc kinh doanh của And chúng tôi. so I'm on the plane, and I'm actually sitting back in coach because the first class is full, so I'm back in the emergency exit aisle. Và tôi thường ngồi ngay một cái, hôm đó tôi ngồi ở một cái ghế gọi là ngay cái cửa thoát hiểm. And over the intercom, they say, Charlie Patterson and Christy Hemme, please come to the front. Và trên cái đoạn thông báo họ ghi là Charlie Patterson và Christy Hemme Hellenson phía trên này. I'm excited, right? I mean, because the difference flying coach and first class is massive. Tôi rất là vui là bởi vì đây là cái người huấn luyện viên máy bay cho tôi để mà họ hướng dẫn tôi bay như thế nào. So I grab my stuff. Rồi tôi lấy đồ của mình và bước lên phía trên. I sit down and there's an empty seat next to me. Và tôi ngồi ở một cái ghế trống bên cạnh của tôi. And over the intercom, they keep repeating this. Christy Hemme, please come to the front. Christy Hemme. Rồi trên kia họ cứ tiếp tục nói là Christy Hemme phải lên phía trên, Christy Hemme phải lên phía trên này. I mean, I'll forever have that name in my head just because they repeated it so many times. Và tự nhiên tôi nhớ cái tên Christy Hemme bởi vì người ta đọc nó rất là nhiều lần. And I'm sitting there and all of a sudden I feel a presence of someone standing next to me. Rồi tôi đang ngồi đó, tự nhiên tôi thấy một cái sự hiện diện của người đó kế bên tôi. When I turn and I look up and I swear the light behind this one is like an angel standing there. Và tôi quay lại nhìn phía trên, phải nói với bạn luôn là cái ánh sáng đó và y như là thiên thần đang xuất hiện trước mặt tôi vậy. And I'm beside myself. I jump up and I try to take her bag and help her store her luggage. Và tôi nhảy lên và tôi đỡ hành lý phụ cho cổ và giúp cho cổ xếp hành lý lên. And she sits down. Rồi cổ ngồi xuống. And I start talking to her. Và tôi bắt đầu nói chuyện với cổ. And for the next 5 hours, Và 5 giờ đồng hồ sau, we couldn't stop talking. This was a red-eye flight from LA to Orlando. và đó là một chuyến bay rất là tuyệt vời từ Los Angeles sang Orlando. So it started at 11 at night and we landed at about 7 in the morning.
Và nó đã bay từ 11 giờ tối và đến nơi là 7 giờ sáng ngày hôm I sau. can remember the pain being so strong in my head to like close my eyes, although there was just no way I was going to stop talking to this Và girl. phải nói luôn là tôi nhớ được cái sự nhức đầu của mình khi mà bởi vì nguyên cả đêm tôi không thể nào dừng cái việc nói chuyện với cô gái này được. Because every single thing that she said was on that list. Everything about this girl was the list. Tất cả những gì mà cô nói với tôi nghe và tất cả những gì mà tôi biết được từ cổ đều nằm ở trong cái danh sách này hết. And before I got off that flight, I knew without a shadow of a doubt that this was the universe manifesting what I'd asked for. Và khi mà rời khỏi chuyến bay này thì tôi biết được rằng là cái cô gái này chính là cái người mà Thượng Đế đã ban xuống cho tôi. As I've gotten to know her, it continues to get deeper and deeper that she made a list about 2 weeks before that flight. Và khi mà tìm hiểu cổ nhiều hơn, kỹ hơn nữa thì cổ có một cái danh sách cổ tạo trước đó 2 tuần lễ trước khi And cổ that bay. list started with 35 years old. Và cái danh sách đó là bắt đầu là 35 tuổi. It listed me. No wakeboarding. It also had on there more specific details that she wants kids in 5 years. Và cổ nói luôn là cổ muốn có con sau 5 năm. Since I was in my teens, I said I was going to have kids at 40. Và trong nhóm của tôi nói là năm 40 tuổi là tôi phải có con. And I can just tell you that Và tôi nói bạn thế này. making that list was the greatest thing I've ever done in my life. Viết ra cái danh sách đó là một cái điều tuyệt vời nhất mà tôi từng làm trong cuộc đời của mình. And it's just a clear indication that we have to ask for what we want. Và đó chính là một cái điều rõ ràng, chúng ta phải cho Thượng Đế biết rằng là chúng ta đang mong muốn được gì trong cuộc sống And này. you have to get very Chúng ta clear. phải viết ra một cách rất rõ ràng. So, what is it that you want out of this business? Bạn muốn điều gì trong công việc kinh doanh này? Why are you here? Tại sao bạn có mặt ở đây? And where are you going? Và bạn đang đi về đâu? Write it down. Bạn hãy Surround viết nó ra yourself with it. và hãy đối diện mình với lại những điều này. And we'll see you on the beaches of the world. Và chúng ta hãy cùng gặp nhau trên những bãi biển tuyệt vời nhất trên thế giới.